Nhân dịp đám cưới anh Kỳ Chị Tâm thì tụi em chúc anh Kỳ Chị Tâm luôn hạnh phúc và cháy bỏng trong tình yêu ngọt ngào này đến cuối cuộc đời. Chúc hai vợ chồng trăm năm hạnh phúc nha. Take me back to the smell of rain we shared when we were swinging on your back porch before the world introduced the pain. We were kids and we were dreaming about the days when we would have all of the stories we could tell. Where the hell has the time gone? Now I'm coming home with all the stories to tell and I wish we could share them together. Con mong chú Gia Kỳ sẽ là một bờ vai vững chắc để cho cô Tâm dựa vào. I don't know what I would do if it weren't for you. I don't know what I would do. Gia đình nhà gái chúng tôi xin được nhiệt liệt chào mừng đoàn đại biểu họ nhà trai đã đến đây để chuẩn bị lo công việc hôn lễ cho hai cháu. Chúc anh chị trăm năm hạnh phúc, sống tới đầu bạc răng long ạ. Đôi trai tài gái sắc hạnh phúc vẹn toàn. Hôm nay là ngày 8 tháng 12 năm 2023 là ngày lành, tháng tốt. Hai gia đình chúng ta chọn giờ đại lợi để làm thực hiện các nghi lễ đám hỏi và đám xin dâu cho hai cháu. And I hope you know that I wouldn't be who I am today. If it weren't for you, take me back to the times when I didn't intend to overthink things too much. Wish I could pretend that loving you was enough to keep you breathing by my side. If it weren't for you, I don't know. Công việc thăng tiến, hạnh phúc với vợ. Hai bạn mãi mãi có nhau, mãi mãi hạnh phúc. If it weren't for you, I don't know. Gửi cái lộc cái thọ cho hai con để nhà sống với nhau tới 200 tuổi. Cảm thấy bản thân cũng hạnh phúc lây khi mà thấy chị Tâm lấy được người chồng đẹp trai, tốt bụng, tài giỏi. Yêu thương chị Tâm đúng không mọi người? Đúng rồi. Luôn vui vẻ, hạnh phúc đến đầu bạc răng long. Cưới được vợ thì trăm năm hạnh phúc, sớm có quý tử. Những cái công việc thì sẽ làm luôn thành đạt về sau. Thì chúc hai bạn là mãi mãi hạnh phúc và nhanh chóng có con. Nhiều hạnh phúc trong hôn nhân của anh chị. Chúc anh chị có một hôn nhân vui vẻ. Take me back to the songs we shared on nights when we were drinking, and let me remind you how much I care.